im lặng của Thái Bình Dương, hai cỗ máy chiến tranh đang giấu mình sau tấm màn công nghệ. Một bên là Tomahawk, biểu tượng của sức mạnh tấn công chính xác Mỹ. Bên kia là DF-26, sát thủ tàu sân bay đến từ Trung Quốc. Cả hai không chỉ là tên lửa. Chúng là lời cảnh báo. Là cán cân của sức mạnh giữa hai siêu cường đang tranh giành quyền kiểm soát đại dương. Khi một quả Tomahawk rời bệ phóng, nó báo hiệu chiến tranh có thể bắt đầu. Khi một DF-26 được triển khai, nó nhắc thế giới rằng không nơi nào an toàn. Đằng sau mỗi lần phóng là cuộc đua về công nghệ, tầm ảnh hưởng và niềm tin rằng ai kiểm soát được tên lửa sẽ kiểm soát được tương lai. Giữa thế kỷ 20, thế giới bước vào kỷ nguyên của tên lửa. Nhưng phải đến khi Hoa Kỳ cho ra đời Tomahawk, khái niệm tấn công chính xác từ xa mới thực sự thay đổi chiến tranh. Tomahawk ra đời vào cuối thập niên 1970. Nó được thiết kế để bay thấp, tránh radar và đánh trúng mục tiêu ở hàng nghìn km xa. Đối với Lầu Năm Góc, đây không chỉ là vũ khí, mà là công cụ mở đường cho chiến lược chiến tranh chính xác. Trước Tomahawk, không một quốc gia nào có thể tấn công chính xác vào trung tâm đối phương mà không cần đưa phi công vào vùng nguy hiểm. Nhưng khi Tomahawk xuất hiện, mọi giới hạn bị xóa bỏ. Từ chiến tranh vùng vịnh năm 1991, Kosovo, đến Iraq và Syria, mỗi lần hình ảnh quả tên lửa bay qua bầu trời đêm xuất hiện, nó trở thành biểu tượng của sức mạnh Mỹ, lạnh lùng, chính xác và không thể ngăn chặn. Triết lý thiết kế của Tomahawk phản ánh bản chất chiến lược của Hoa Kỳ, ưu tiên công nghệ và độ chính xác. Mỹ không cần số lượng lớn, họ cần một đòn duy nhất nhưng hoàn hảo. Hệ thống dẫn đường hỗn hợp của Tomahawk kết hợp GPS, quán tính và cảm biến địa hình cho phép nó bay bám sát mặt đất, luồn lách qua thung lũng, tránh radar, rồi đâm thẳng vào mục tiêu với sai số chỉ vài mét. Tomahawk không nhanh. Tốc độ hành trình chỉ khoảng 880 km/h dưới âm thanh. Nhưng chính sự chậm đó giúp nó ẩn mình, bay thấp, khó bị phát hiện. Nó không thắng bằng tốc độ, mà bằng khả năng xuất hiện khi đối phương không kịp phản ứng. Khi Mỹ sở hữu Tomahawk, họ nắm trong tay lợi thế chiến lược, có thể tấn công mọi mục tiêu ở bất kỳ đâu mà không cần đưa quân ra tuyến đầu. Trong nhiều thập kỷ, không ai có thể làm điều tương tự. Nhưng rồi Trung Quốc xuất hiện, với một tham vọng khác, không chỉ bắt kịp, mà còn vượt qua. Đầu những năm 2000, Bắc Kinh bắt đầu tăng tốc hiện đại hóa quân đội. Một trong những ưu tiên hàng đầu là phát triển tên lửa đạn đạo tầm trung, vũ khí có thể đe dọa trực tiếp lực lượng hải quân Mỹ ở Thái Bình Dương. Kết quả là DF-26, Đông Phong 26, ra đời. Nếu Tomahawk là biểu tượng của tấn công chính xác, thì DF-26 là biểu tượng của răn đe chiến lược. Trung Quốc không cần một quả tên lửa bay chậm và ẩn mình. Họ cần một quả tên lửa có thể phóng từ sâu trong đất liền, vươn đến hàng ngàn km và phá hủy một tàu sân bay đang di chuyển. DF-26 có tầm bắn lên tới 4.000 km, gấp 4 lần Tomahawk. Nó có thể mang đầu đạn hạt nhân hoặc thông thường, và đặc biệt có khả năng chống hạm, điều chưa từng thấy trong dòng tên lửa đạn đạo. Đó là lý do giới phân tích phương Tây gọi DF-26 là sát thủ tàu sân bay. Triết lý thiết kế của DF-26 phản ánh nỗi lo an ninh của Trung Quốc. Trong học thuyết quân sự của họ, Thái Bình Dương là vòng cung phòng thủ thứ nhất. Nếu tàu sân bay Mỹ tiến vào khu vực đó, Trung Quốc cần công cụ đủ mạnh để buộc đối phương phải lùi xa. DF-26 chính là công cụ đó. Khác với Tomahawk, vốn nhấn mạnh vào độ chính xác và khả năng dẫn đường linh hoạt, DF-26 là vũ khí của sức mạnh thô và tốc độ. Nó có thể đạt Mach 10, gấp 10 lần tốc độ âm thanh. Thời gian bay ngắn, quỹ đạo khó đoán và có thể mang đầu đạn nặng hơn nửa tấn. Nó không cần bay thấp, không cần ẩn mình. Mục tiêu của nó là khi phóng đi, đối phương không còn cơ hội phản ứng. Tuy nhiên, đằng sau hai triết lý khác biệt ấy là cùng một mục tiêu, kiểm soát tầm xa. Mỹ muốn bảo đảm khả năng tấn công mọi nơi. Trung Quốc muốn bảo đảm rằng không ai có thể tiến vào lãnh thổ của họ. Trong phòng họp ở Lầu Năm Góc, Tomahawk được xem là biểu tượng của ưu thế toàn cầu. Trong trung tâm chỉ huy ở Bắc Kinh, DF-26 là biểu tượng của độc lập chiến lược. Hai loại vũ khí, hai triết lý, cùng tồn tại trên một mặt trận im lặng, cuộc đua công nghệ không bao giờ dừng lại. Mỗi quả Tomahawk mang theo thông điệp, chúng tôi có thể tấn công bất kỳ nơi nào, bất kỳ lúc nào. Mỗi quả DF-26 lại gửi đi lời đáp, chúng tôi có thể khiến các người không bao giờ tiến gần được nữa. Và chính sự đối lập ấy đã định hình toàn bộ cục diện quân sự của thế kỷ 21, nơi mọi phép tính chiến lược đều bắt đầu bằng một câu hỏi. Nếu tên lửa được phóng đi trước, ai sẽ là người sống sót để phản công? Tomahawk là tên lửa hành trình cận âm của Mỹ. Nó được thiết kế cho tấn công chính xác từ khoảng cách lớn. Các biến thể hiện đại là Block 4 và Block 5.
Block V có nâng cấp về dẫn đường và liên lạc. Tầm bay thực tế của các biến thể hiện đại thường được ghi khoảng lớn hơn 1.000 nanomet, lớn hơn 1.600 km. Tomahawk bay ở tốc độ dưới âm. Tốc độ hành trình xấp xỉ Mach 0.74, ngã 550-570 mph. Nó dùng động cơ turbofan, bay ở thấp, bám địa hình để tránh radar. Hệ dẫn hướng là tổ hợp GPS, INS, TRCOM và DSMAC. Sự kết hợp này cho phép sai số vòng tròn xác suất nhỏ, phù hợp tấn công mục tiêu cố định. Về đầu đạn, Tomahawk mang đầu đơn vị nặng gần 300 kg. Có biến thể phân mảnh và biến thể chuyên dụng. Một số phiên bản lịch sử từng mang đầu đạn hạt nhân đã rút khỏi biên chế. Tomahawk thiên về độ chính xác, trinh sát trong chuyến bay và tác chiến tinh chỉnh. Triển khai Tomahawk linh hoạt. Nó phóng từ tàu mặt nước, tàu ngầm hoặc silo trên mặt đất. Block V bổ sung khả năng tấn công mục tiêu di động trên biển, Maritime Strike Variant. Thời gian phản ứng kéo dài hơn tên lửa đạn đạo, nhưng tính chính xác và kiểm soát mục tiêu là lợi thế. DF-26 là tên lửa đạn đạo tầm trung của Trung Quốc. Nó được phát triển để tấn công mục tiêu tầm xa từ lãnh thổ Trung Quốc. DF-26 có các biến thể, bao gồm biến thể có khả năng chống hạm. Phương Tây gọi biến thể này là Guam Killer hay sát thủ tàu sân bay. Về tầm bắn, nguồn phương Tây thường ước tính 3.000 đến 4.000 km. Các nguồn Trung Quốc cho con số cao hơn, tới 5.000 km. DF-26 có thể tấn công đảo xa và căn cứ ở tầm chiến lược. DF-26 là tên lửa đạn đạo 2 tầng, dùng nhiên liệu rắn. Nó có vận tốc cao khi tái nhập, với tốc độ đầu cuối ở mức siêu hạ siêu âm rất lớn. Khả năng cơ động đầu đạn và dẫn hướng cuối giai đoạn làm tăng độ khó đánh chặn. Về đầu đạn, DF-26 có thể mang đầu đạn hạt nhân hoặc đầu đạn thông thường nặng. Trọng lượng phóng lớn cho phép mang đầu đạn nặng hoặc cơ cấu dẫn hướng phức tạp. Biến thể chống hạm được cho là có cảm biến dẫn hướng cuối quỹ đạo để nhắm tàu di chuyển. So sánh tốc độ và thời gian phản ứng, DF-26 nhanh hơn nhiều. Là đạn đạo, nó mất ít thời gian bay tới mục tiêu so với Tomahawk. Thời gian bay ngắn hơn đồng nghĩa với ít thời gian phản ứng cho đối thủ. Đó là lý do DF-26 được dùng làm công cụ răn đe chiến lược vùng biển xa. Về độ chính xác, Tomahawk nổi trội trong tấn công mục tiêu cố định. Hệ dẫn hỗn hợp cho phép hiệu chỉnh đường bay và xác định mục tiêu chính xác. DF-26, với dẫn hướng quán tính và cập nhật cuối, cũng có thể đạt xếp đủ tốt để tiêu diệt mục tiêu giá trị. Tuy nhiên, đánh tàu di động đòi hỏi cảm biến cuối giai đoạn và liên lạc ở tầm xa. Về khả năng đối phó phòng thủ, hai hệ khác nhau về điểm mạnh. Tomahawk bay thấp, tránh radar vùng xa nhưng dễ bị phòng không khu vực và tác chiến điện tử. DF-26 bay cao với vận tốc cực lớn khi tiếp cận, khó bị đánh chặn bằng hệ thống phòng không thông thường. Do đó, phòng thủ cần kết hợp nhiều lớp, từ tác chiến điện tử đến phòng thủ tên lửa đánh chặn. Về tính linh hoạt tác chiến, Tomahawk cho phép điều chỉnh mục tiêu trong bay. Tư lệnh có thể thay đổi mục tiêu hoặc hủy số liệu trước khi tiếp cận. DF-26 là tên lửa đạn đạo, ít linh hoạt hơn sau khi phóng. Nhưng ưu thế của DF-26 là tầm và sát thương tức thời, đặc biệt với đầu đạn nặng hoặc hạt nhân. Kết luận kỹ thuật tạm thời, hai hệ hướng tới nhiệm vụ khác nhau. Tomahawk ưu độ chính xác, linh hoạt trong tác chiến chính xác tầm xa. DF-26 ưu tầm, tốc độ và răn đe diện rộng, đặc biệt trong vai trò chống tiếp cận. Trong thực tế chiến lược, chúng bổ trợ cho hai học thuyết khác nhau. Tomahawk phục vụ một học thuyết rõ ràng, tấn công chính xác từ tầm xa để thay đổi tình hình chiến trường. Mỹ dùng Tomahawk để tiêu diệt cơ sở chỉ huy, kho vũ khí và mục tiêu thời gian thực. Sự linh hoạt trong dẫn đường cho phép tái mục tiêu và hủy lệnh. Vì vậy Tomahawk là công cụ của cuộc chiến có kiểm soát nhằm giảm thương vong dân sự và tối đa hóa hiệu quả trinh sát tấn công. Đối lập với đó, DF-26 là mảnh ghép chủ đạo trong học thuyết A2S Anti-Access Area Denial của Trung Quốc. DF-26 được bố trí nhằm làm tăng chi phí và rủi ro cho lực lượng hải quân đối phương. Với tầm bắn lớn và biến thể chống hạm, nó buộc tàu sân bay phải hoạt động xa bờ hơn. Kết quả là không gian hành động của đối phương bị co lại, tạo lợi thế chiến lược cho Bắc Kinh. Trong kịch bản Biển Đông hay eo biển Đài Loan, vai trò của hai hệ khác biệt. Tomahawk là công cụ để Washington tấn công mục tiêu chiến lược từ khoảng an toàn. DF-26 là công cụ để Bắc Kinh răn đe và ngăn chặn sự can thiệp của tàu sân bay hoặc căn cứ tiền phương. Sự khác biệt này làm cho đối đầu không chỉ là so sánh vũ khí,
mà là so sánh học thuyết chiến tranh. Vấn đề thời gian phản ứng và phát hiện quyết định tính hiệu quả chiến lược. DF-26 bay nhanh nên giảm thời gian cảnh báo cho đối phương. Tomahawk cho phép thời gian tác chiến dài hơn và khả năng can thiệp sau phóng. Như vậy, DF-26 là công cụ chớp nhoáng, Tomahawk là công cụ kiểm soát kịch bản. Tác động chiến lược phụ thuộc vào chuỗi chỉ huy, trinh sát và phòng thủ đối phương. Quản trị rủi ro và kiểm soát leo thang là yếu tố chính khi sử dụng tên lửa. Tomahawk dễ dàng được quy kết là tấn công chính xác với mục tiêu cụ thể. DF-26, đặc biệt khi mang đầu đạn thông thường, vẫn có hàm ý răn đe hạt nhân do tính hai năng. Sự mơ hồ này làm tăng nguy cơ tính toán sai và leo thang chiến tranh. Do đó, quyết sách sử dụng DF-26 mặc định đi kèm cân nhắc chính trị mạnh mẽ. Chuỗi trinh sát, dẫn đường và mạng lưới cảm biến quyết định khả năng thành công. Tomahawk dựa vào dữ liệu tình báo, GPS và liên lạc hai chiều để điều chỉnh mục tiêu. DF-26 cần một mạng lưới cảm biến để nhắm mục tiêu di động ở biển. Trung Quốc đang đầu tư vào radar tầm xa, vệ tinh và trinh sát biển để gia tăng hiệu quả DF-26. Không có mạng lưới cảm biến, năng lực chống hạm của DF-26 giảm rất nhiều. Tác động đối với lực lượng hải quân và bố trí lực lượng là rõ rệt. Sự hiện diện DF-26 làm thay đổi cách Mỹ triển khai hàng không mẫu hạm và căn cứ dự phòng. Tomahawk buộc đối thủ phải bảo vệ cơ sở chiến lược và hệ thống chỉ huy. Cả hai dẫn đến thay đổi về hậu cần, phân tán lực lượng và nâng cấp hệ thống phòng thủ. Chiến lược đối phó gồm che giấu, di tản và triển khai hệ thống đánh chặn đa tầng. Chiến lược răn đe tổng thể và niềm tin chiến lược khác biệt nhau. Mỹ tin vào sức mạnh chi tiết, chính xác và khả năng phô trương có chọn lọc. Trung Quốc tin vào việc tạo rào cản tầm xa, buộc đối phương phải trả giá lớn khi can thiệp. Trong thực tế, cả hai hệ bổ sung cho các chiến lược lớn hơn, hiện diện hải quân của Mỹ và bảo vệ không gian lân cận của Trung Quốc. Cuộc đối đầu vì thế là cuộc so kèo dài hạn về khả năng dự báo và kiểm soát. Tương lai gần sẽ chứng kiến thay đổi trong cả hai hướng. Mỹ đang phục hồi khả năng chống hạm cho Tomahawk để đáp trả mối đe dọa tầm xa. Trung Quốc tiếp tục phát triển quỹ đạo đầy cơ động, tăng số lượng và độ chính xác của DF-26. Kết quả, một vòng xoáy hiện đại hóa lẫn nhau, nơi mỗi cải tiến buộc bên kia phải trả lời. Ở cấp chiến lược, câu hỏi then chốt là không phải vũ khí nào mạnh hơn, mà là ai tích hợp vũ khí đó vào hệ thống trinh sát, chỉ huy và phòng thủ tốt hơn. Ai sẽ giữ được tính minh bạch chính trị, kiểm soát leo thang và cơ chế phản ứng nhanh. Trong cuộc chơi này, kỹ thuật và chính trị luôn đi đôi. Trong hơn nửa thế kỷ qua, tên lửa không chỉ thay đổi chiến tranh, nó thay đổi cả cách con người nghĩ về chiến tranh. Khi một quả Tomahawk được phóng đi, đó không chỉ là hành động quân sự. Đó là tuyên bố rằng nước Mỹ vẫn làm chủ nghệ thuật tấn công chính xác. Một quả tên lửa có thể đi qua hàng ngàn km, lướt qua radar, rồi đánh trúng một tòa nhà giữa sa mạc. Nó thể hiện niềm tin rằng công nghệ, thông tin và kiểm soát là chìa khóa của chiến thắng. Nhưng ở bên kia Thái Bình Dương, khi DF-26 rời bệ phóng, nó mang một thông điệp khác. Không phải chúng tôi tấn công được anh, mà là chúng tôi có thể ngăn anh tiến lại gần. Đó là triết lý của răn đe, của phòng thủ tầm xa, của một quốc gia muốn chứng minh rằng họ không còn yếu thế. Hai triết lý, hai hướng tiếp cận, cùng tồn tại trong một thế giới mong manh. Tomahawk tượng trưng cho khả năng tấn công chính xác mà không cần chiến tranh toàn diện. DF-26 tượng trưng cho chiến lược phòng thủ chủ động, nơi ranh giới giữa bảo vệ và đe dọa trở nên mờ nhạt. Và chính điều đó khiến kỷ nguyên hiện đại trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết. Một cú nhấp chuột sai, một tín hiệu radar bị hiểu lầm, một lệnh phóng được truyền đi trong vài giây có thể khiến cả thế giới thay đổi mãi mãi. Ngày nay, Mỹ và Trung Quốc không chỉ so kè về sức mạnh hỏa lực. Họ đang chạy đua trong không gian thông tin, trên quỹ đạo và dưới đáy biển. Tên lửa chỉ là phần nổi của một cuộc cạnh tranh sâu hơn, nơi trí tuệ nhân tạo, vệ tinh và dữ liệu là vũ khí mới. Nhưng dù công nghệ tiến xa đến đâu, vẫn có một sự thật không thay đổi. Đằng sau mỗi lần phóng là quyết định của con người. Và chỉ cần một sai lầm nhỏ, sự cân bằng mong manh này có thể sụp đổ. Vì vậy, khi nhìn một quả tên lửa bay qua bầu trời đêm, ta không chỉ thấy sức mạnh. Ta thấy nỗi sợ, niềm kiêu hãnh và cả hy vọng rằng nó sẽ không bao giờ phải được phóng ra thật sự. Câu hỏi cuối cùng vẫn ở lại. Trong thế kỷ 21 này, liệu có ai đủ sáng suốt để giữ im lặng cho bầu trời khi mọi người đều đã sẵn sàng khai hỏa?